Thầy, em rất vui vì thầy đã đến. Hùng đã luôn khác biệt. Cậu ấy đã lên thành phố, nhưng cái chết của mẹ đã đưa cậu ấy trở về, và cậu ấy không bao giờ rời đi nữa. Thành công không phải là bạn đi được bao xa, mà là có đủ can đảm để trở về, để gánh vác sức nặng mà bạn được trao. Ở đây, đất không phải để xây nhà, đất là để giữ lấy những kỷ niệm. Đêm qua tôi đi đám sinh nhật con của một đứa học trò cũ. Đám này coi bộ hoành tráng hơn cả đám cưới hồi xưa ở xóm này. Đèn giăng sáng trưng, bàn ghế xếp dài, bà con tới lui rộn ràng như ngày hội. Học trò trường làng tôi gặp lại không biết bao nhiêu thế hệ. Đứa thành ông này bà nọ, đứa đi xa biền biệt, đứa về rồi lại đi. Cũng có đứa quay đầu trở lại, ở yên với đất quê. Mỗi đứa một phận một ngã rẽ. Nhưng thằng nhỏ này thì khác. Hết phổ thông, nó lên Sài Gòn làm ăn. Rồi má nó mất, đột ngột như cơn gió ngang qua mái nhà. Nó về chịu tang và ở lại luôn, không đi nữa. Nó dựng lại cuộc đời bằng cái sạp thịt heo ở chợ nhỏ quê nghèo. Mỗi buổi sáng nghe tiếng dao thớt chan chát, người ta biết sạp nó mở. Bán buôn đàng hoàng, lời lãi vừa phải, trước sau rõ ràng. Riết rồi quen mặt, quen tên, quen cả cái tính. Giờ nó thành công. Tôi nói thiệt, với tôi dễ là thành công rồi. Không phải nhà cao cửa rộng, cũng không phải tiền bạc đếm không xuể. Thành công là nó còn giữ được cái gốc. Hiếu thảo với cha mẹ khi còn kịp, có trước có sau với người thân, sống tử tế với xóm làng. Ở quê mấy cái đó quý hơn vàng. Nó chỉ cho tôi miếng đất sau nhà, hồi xưa nhỏ xíu, giờ to đùng do mua thêm dần dần. Giữa mảnh đất ấy là ngôi mộ của má nó. Nó nói giọng cà mà cặp mập, em ráng làm để giữ đất, giữ tình người, giữ những gì ông bà để lại. Nghe xong tôi không nói gì, chỉ thấy trong lòng mình trùng xuống. Hóa ra thành công đôi khi không nằm ở chỗ đi được bao xa, mà là dám dừng lại đúng lúc, dám quay về, dám gánh lấy phận trách nhiệm mà số phận trao tay, và sống cho ra sống ngay trên mảnh đất đã sinh ra mình. Khuya về, con nước ròn ngoài cây nông 2 rút chậm, để lộ mấy vạt bùn non lấp lánh dưới trăng. Gió thổi qua hàng chuối sau nhà nghe xào xạc như tiếng người già trở mình trong giấc ngủ. Lòng tôi lắng xuống như mặt sông sau buổi chợ tan. Ở miền Tây, đất không chỉ để cất nhà, đất còn để cất người, cất ký ức, cất những phận đời lầm lũi đi qua nắng mưa mà không ồn ào. Miếng đất sau nhà thằng học trò cũ, nơi má nó nằm yên, đâu phải chỉ rộng lên bằng tiền. Nó rộng ra nhờ những buổi sáng dậy sớm, nhờ mồ hôi nhỏ xuống sạp thịt, nhờ cách nó sống cho đàng hoàng với bà con xóm giềng. Tôi chợt nghĩ, ở xứ này, giàu nghèo không nằm ở túi tiền. Nó nằm ở chỗ, chiều xuống còn nghe được tiếng gọi nhau qua hàng rào, còn thấy khói bếp bay lên từ mái nhà quen, còn biết cúi đầu chào mồ mả cha mẹ sau mỗi mùa giông bão. Còn nước cứ ròng rồi lại lớn, đời người cũng vậy. Hãy biết dừng lại đúng lúc để giữ lấy đất, giữ lấy tình người.